Tiếng gà gọi ánh bình minh, tiếng chuông báo thức gọi mình chạy đua. Mà phận đời lắm lúc chát chua, ngủ muộn hơn chó, dậy đâu thua gà. Chăm chỉ cố gắng tăng ca, khối lượng công việc bằng 3 người thường. Vậy mà trời vẫn không thương, bao năm cố gắng gió sương thân gầy. Nhoằng cái sắp Tết rồi đây, may ra trúng số thì đầy đủ hơn.